Xin chào các bạn nha. Rất vui được gặp các bạn trong video này. Thì hôm nay mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn làm hoa nha các bạn. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cắm hoa nha. Thì hoa mình cắm là hoa mẫu đơn nha các bạn. Đây, trên tay mình hoa mẫu đơn. Thì hoa mẫu đơn này cánh mẫu đơn nhỏ và cánh mẫu đơn to thì lá sắn. Các bạn nào chưa biết làm hoa mẫu đơn các bạn hãy vào kênh mình đó. Thì mình có hướng dẫn các bạn là cách làm hoa mẫu đơn nha. Bạn vô xem nha. Còn clip này mình chỉ hướng dẫn cắm thôi nha các bạn. Thì bên cạnh đó mình cũng sử dụng hai nhánh lan nha, hai nhánh lan tím trắng để mình làm cái cành nha các bạn, làm cái chậu lá tỏi nha các bạn, và một số điểm nhỏ nha. Rồi sau đây mình thực hiện cách cắm, các bạn theo dõi nha. Nhớ thấy hay like và đăng ký kênh ủng hộ mình nha các bạn.